Quyết ở lại để gặp con trai, Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa đã làm điều rung động lịch sử 1975. Hai cha con, hai chiến tuyến bi kịch và hội ngộ trong cơn bão lịch sử. Xin chào quý khán giả thân thiết của kênh Lịch sử Tinh Hoa. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chúng tôi trong một hành trình ngược dòng thời gian, nơi chúng ta sẽ cùng khám phá những câu chuyện lịch sử đầy kịch tính, sâu sắc và giàu ý nghĩa của dân tộc Việt Nam. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào một chương đặc biệt, nơi không chỉ có những biến cố lịch sử lớn lao của đất nước mà còn là câu chuyện về sự xung đột trong chính một gia đình, câu chuyện về hai cha con, hai chiến tuyến và một nhân vật từng đứng trên đỉnh cao quyền lực của chế độ Việt Nam Cộng Hòa, ông Trần Văn Hương. Đây là một câu chuyện đầy cảm xúc, nơi lịch sử không chỉ được kể qua các sự kiện chính trị mà còn qua những mâu thuẫn nội tâm, những lựa chọn khó khăn và những khoảnh khắc hội ngộ đầy ý nghĩa. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu vì sao một cựu tổng thống như Trần Văn Hương lại quyết định không chạy trốn trong ngày định mệnh 30 tháng 4 năm 1975 khi cả chế độ Sài Gòn sụp đổ. Ông đã đối mặt với thất bại của chính quyền mình từng phục vụ ra sao? Và cuộc đời ông sau năm 1975 đã diễn ra như thế nào? Đặc biệt, mối quan hệ với người con trai âm thầm tham gia cách mạng đứng ở chiến tuyến đối lập đã mang lại bi kịch hay hóa giải được những xung đột? Tất cả những chi tiết hấp dẫn, đôi lúc éo le, sẽ được chúng tôi lật mở trong video ngày hôm nay. Hãy cùng chuẩn bị tinh thần để bước vào tâm điểm của một giai đoạn lịch sử khốc liệt, nơi ánh sáng và bóng tối đan xen, nơi những mâu thuẫn không chỉ diễn ra ở tầm quốc gia mà còn trong chính một mái ấm gia đình. Đừng quên nhấn nút like, share và subscribe để không bỏ lỡ những câu chuyện lịch sử hấp dẫn tiếp theo trên kênh Lịch sử Tinh Hoa. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Để hiểu rõ câu chuyện về Trần Văn Hương và mối quan hệ đặc biệt giữa ông và người con trai, chúng ta cần đặt nó trong bối cảnh lịch sử đầy biến động của miền Nam Việt Nam những năm cuối của chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Đây là thời kỳ mà đất nước bị chia cắt sau Hiệp định Geneva 1954, với miền Nam rơi vào sự kiểm soát của một chính quyền lệ thuộc vào Mỹ. Chế độ Việt Nam Cộng Hòa được dựng lên dưới sự hậu thuẫn của Washington đã sớm bộc lộ bản chất xấu xa, tham nhũng tràn lan, đàn áp dân chúng và chia rẽ nội bộ. Các tướng lĩnh và chính khách chóp bu không ngừng tranh giành quyền lực, trong khi người dân phải chịu đựng những chính sách khắc nghiệt, từ đàn áp các phong trào đấu tranh đến bóc lột kinh tế. Đến năm 1975, khi các cánh quân cách mạng tiến sát Sài Gòn, chế độ Việt Nam Cộng Hòa đứng trước bờ vực sụp đổ. Những hình ảnh hỗn loạn tại sân bay Tân Sơn Nhất, cảng Sài Gòn hay những con tàu chở người di tản đã khắc họa rõ nét sự tan rã của một chính quyền không còn khả năng chống đỡ. Giới lãnh đạo cấp cao, từ tướng lĩnh đến quan chức, hoảng loạn tìm cách tháo chạy, mang theo tài sản và bỏ mặc dân chúng. Họ lo sợ bị trả thù vì những tội ác đã gây ra trong suốt thời gian cầm quyền, bắt bớ, tra tấn, đàn áp sinh viên, trí thức và kích động hận thù. Trong cơn hỗn loạn ấy, một nhân vật nổi bật đã chọn con đường khác. Trần Văn Hương, cựu tổng thống chỉ tại vị một tuần, người quyết định ở lại thay vì chạy trốn. Quyết định này không chỉ phản ánh cá tính của ông mà còn gắn liền với câu chuyện đầy kịch tính về gia đình ông, đặc biệt là mối quan hệ với người con trai tham gia cách mạng. Trần Văn Hương sinh năm 1902 tại Vĩnh Long, một vùng đất trù phú ở miền Tây Nam Bộ. Xuất thân trong một gia đình trung lưu, ông có cơ hội tiếp cận cả nền giáo dục Pháp lẫn giáo dục truyền thống Việt Nam, điều hiếm có trong bối cảnh Việt Nam đầu thế kỷ 20 bị thực dân Pháp đô hộ. Với học vấn uyên thâm và tư cách nghiêm cẩn, Trần Văn Hương khởi đầu sự nghiệp với vai trò một nhà giáo. Những người từng là học trò hay đồng nghiệp của ông mô tả ông như một thầy giáo mẫu mực, ăn mặc chỉnh tề, giảng dạy nghiêm túc và luôn giữ phong thái chững chạc, liêm khiết. Nhiều nhân chứng kể lại rằng ông thường mặc áo dài khăn đóng, bước đi khoan thai, toát lên vẻ uy nghiêm nhưng gần gũi. Hình ảnh này đã tạo nên một niềm tin rằng, so với phần lớn quan chức Việt Nam Cộng Hòa sau này, Trần Văn Hương ít dính líu đến các bê bối tham nhũng quy mô lớn. Tuy nhiên, bối cảnh Việt Nam thời kỳ ấy không cho phép bất kỳ ai được sống yên bình. Dưới ách thống trị của thực dân Pháp, các phong trào yêu nước nổi lên khắp nơi, từ các tổ chức công khai như Đông Du, Duy Tân đến các nhóm bí mật. Là một nhà giáo, Trần Văn Hương không bộc lộ rõ lập trường chống Pháp như nhiều trí sĩ đương thời. Một số ý kiến cho rằng ông chọn thái độ trung dung, muốn an phận và tránh dấn thân vào các hoạt động nguy hiểm, có thể vì trách nhiệm gia đình hoặc nỗi lo mất đi công việc dạy học ổn định. Tuy nhiên, cũng có người lý giải rằng, sâu trong tâm hồn ông vẫn luôn quan tâm đến vận mệnh đất nước, dù ông không thể hiện điều đó một cách công khai. Những buổi trò chuyện với đồng nghiệp hay học trò đôi khi hé lộ sự trăn trở của ông về tình hình đất nước, nhưng ông luôn giữ sự kín đáo, tránh để bản thân bị liên lụy. Đến thập niên 1950, khi tình hình chính trị Việt Nam bước vào một giai đoạn mới sau Hiệp định Geneva, Trần Văn Hương đưa ra một quyết định thay đổi cả cuộc đời, rời bỏ bục giảng để dấn thân vào con đường chính trị. Ông tham gia bộ máy công quyền của chính quyền quốc gia Việt Nam, sau đó là Việt Nam Cộng Hòa.
Đây là một lựa chọn đầy tranh cãi, bởi với xuất thân là một nhà giáo có tư cách đạo đức, ông lại chọn đứng về phía một chế độ sớm bộc lộ bản chất lệ thuộc vào Mỹ, với các tệ nạn tham nhũng, đàn áp và chia rẽ nội bộ. Lựa chọn này không chỉ định hình sự nghiệp của ông mà còn đặt nền móng cho những mâu thuẫn sâu sắc trong chính gia đình ông, đặc biệt là với người con trai sau này chọn con đường cách mạng. Sau Hiệp định Geneva 1954, Việt Nam bị chia cắt thành hai miền. Ở miền Nam, chính quyền Sài Gòn ra sức củng cố vị thế dưới sự hậu thuẫn của Mỹ. Trong bối cảnh ấy, Trần Văn Hương được bổ nhiệm làm đô trưởng Sài Gòn vào năm 1954. Đây là một vị trí quan trọng, nắm giữ an ninh và quản lý trung tâm kinh tế, xã hội lớn nhất miền Nam. Với phong cách làm việc cứng rắn, ông đã nỗ lực lập lại trật tự, trấn áp các tệ nạn xã hội như cờ bạc, mại dâm và nạn băng đảng. Ông từng trực tiếp chỉ đạo các chiến dịch dọn dẹp khu vực chợ lớn và các khu ổ chuột, mang lại sự ổn định tương đối cho đô thành. Những thành tựu này giúp ông xây dựng hình ảnh một chính khách nghiêm túc, khác biệt so với nhiều quan chức khác trong chính quyền. Tuy nhiên, hệ thống công quyền Việt Nam Cộng Hòa thời kỳ ấy đã sớm bộc lộ những vết đen, tham nhũng, chia rẽ bè phái và sự lệ thuộc vào Mỹ. Là đô trưởng Sài Gòn, Trần Văn Hương không thể hoàn toàn đứng ngoài lằn danh chính trị. Dù không bị tố cáo tham nhũng quy mô lớn, ông vẫn bị liên đới đến các chính sách đàn áp phong trào đấu tranh của sinh viên, trí thức và các nhóm phản đối chế độ. Chẳng hạn, ông từng ra lệnh giải tán các cuộc biểu tình của sinh viên tại Đại học Sài Gòn, dẫn đến việc nhiều người bị bắt giữ. Những hành động này đã làm mờ đi hình ảnh liêm khiết mà ông từng xây dựng, đồng thời tạo ra mâu thuẫn trong chính gia đình ông. Trong khi ông Hương ngày càng tiến thân trong chính quyền Sài Gòn, một người con trai của ông mà các tài liệu lịch sử không nêu rõ tên, có thể để bảo vệ danh tính lại đi theo con đường hoàn toàn đối lập. Nhận ra bản chất phụ thuộc và đàn áp của chế độ, người con này âm thầm tìm hiểu các hoạt động kháng chiến. Anh tham gia các nhóm sinh viên yêu nước, đọc tài liệu bí mật của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam và cuối cùng quyết định dấn thân vào con đường cách mạng. Tin tức này ban đầu được ông Hương giấu kín, bởi ông lo sợ nó sẽ ảnh hưởng đến vị thế chính trị của mình. Ông từng cố gắng thuyết phục con trai từ bỏ ý định, nhưng những cuộc trò chuyện ấy chỉ làm sâu sắc thêm khoảng cách giữa hai người. Sự thật không thể che giấu mãi, và khi thông tin về hoạt động cách mạng của con trai đến tai giới chức Sài Gòn, ông Hương phải đối mặt với áp lực từ cả gia đình lẫn chính quyền. Hai luồng tư tưởng đối kháng dưới cùng một mái nhà đã báo hiệu một mâu thuẫn sâu sắc, không chỉ về chính trị mà còn về tình cảm gia đình. Năm 1963, nền đệ nhất Cộng hòa của Ngô Đình Diệm sụp đổ sau cuộc đảo chính. Miền Nam rơi vào giai đoạn hỗn loạn với hàng loạt cuộc đảo chính liên tiếp. Trong bối cảnh ấy, Trần Văn Hương được chọn làm thủ tướng từ cuối năm 1964. Quyết định này dựa trên kỳ vọng rằng ông, với hình ảnh liêm khiết và tư cách nhà giáo, có thể ổn định tình hình và che đậy phần nào bộ mặt xấu xa của chế độ. Tuy nhiên, thực tế lại khắc nghiệt hơn nhiều. Chính phủ của ông Hương phải đối mặt với vô số cản trở, sự thao túng của giới tướng lĩnh như Nguyễn Khánh, sự đối lập từ các nhóm tôn giáo như Phật giáo và Công giáo, cùng với tệ nạn tham nhũng đã ăn sâu vào hệ thống. Là thủ tướng, ông gần như không có thực quyền, trở thành một con rối để xoa dịu dư luận. Ông từng cố gắng đưa ra một số cải cách như tăng cường kiểm soát ngân sách để hạn chế tham nhũng, nhưng những nỗ lực này nhanh chóng bị các thế lực trong chính quyền dập tắt. Chỉ sau một thời gian ngắn, ông buộc phải từ chức vào năm 1965, kết thúc vai trò thủ tướng trong sự bất lực. Thế nhưng, số phận lại một lần nữa đẩy ông vào tâm điểm chính trị. Tháng 4 năm 1975, khi Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu từ chức trước sức ép từ chiến trường và nội bộ, Trần Văn Hương lúc đó đang là Phó Tổng thống được trao quyền lãnh đạo. Ông trở thành Tổng thống vào ngày 21 tháng 4 năm 1975, nhưng ngai vàng này chỉ là một chiếc ghế trống rỗng. Quyền lực của ông gần như không tồn tại, trong khi quân giải phóng tiến sát Sài Gòn và quân lực Việt Nam Cộng Hòa tan rã nhanh chóng. Chỉ đúng một tuần sau, ngày 28 tháng 4, ông buộc phải trao quyền lại cho Đại tướng Dương Văn Minh. Vậy là, trong chớp mắt, Trần Văn Hương trở thành cựu Tổng thống mà không kịp để lại bất kỳ dấu ấn đáng kể nào. Nhiều tài liệu lịch sử mô tả việc ông Hương lên làm Tổng thống là một nước cờ tinh quái của Nguyễn Văn Thiệu. Bằng cách đẩy ông Hương vào vị trí lãnh đạo trong lúc chế độ sắp sụp đổ, Thiệu có thể né tránh sự phẫn nộ của dư luận và đổ trách nhiệm lịch sử lên vai ông Hương. Trong khi đó, người con trai của ông, lúc này đang hoạt động bí mật trong phong trào cách mạng, hẳn đã nghe tin cha mình trở thành Tổng thống chớp nhoáng. Hai cha con, về mặt lý thuyết, đứng ở hai chiến tuyến đối lập, tạo nên một tình thế đầy căng thẳng và xung đột nội tâm. Câu chuyện về mối quan hệ giữa Trần Văn Hương và người con trai tham gia cách mạng là một trong những khía cạnh hấp dẫn và cảm xúc nhất trong cuộc đời ông. Để hiểu rõ hơn, chúng ta cần đi sâu vào bối cảnh gia đình và những mâu thuẫn đã hình thành giữa hai người. Trần Văn Hương là một người cha nghiêm khắc nhưng tận tụy.
Ông luôn mong muốn con cái được học hành đầy đủ và sống trong môi trường ổn định. Tuy nhiên, khi ông dấn thân vào chính trị và trở thành một phần của chính quyền Sài Gòn, những lý tưởng của ông bắt đầu xung đột với thế hệ trẻ, bao gồm cả con trai mình. Người con trai, lớn lên trong bối cảnh miền Nam bị đàn áp bởi chế độ Việt Nam Cộng Hòa, sớm nhận ra bản chất lệ thuộc và bất công của chính quyền. Các phong trào sinh viên, trí thức và các tài liệu tuyên truyền của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam đã khơi dậy trong anh niềm tin vào con đường cách mạng. Theo một số nguồn tư liệu, người con trai bắt đầu tham gia các hoạt động bí mật từ cuối những năm 1960. Anh tham gia các nhóm sinh viên yêu nước, phân phát tài liệu chống chế độ và cuối cùng gia nhập lực lượng cách mạng. Quyết định này không chỉ là một hành động chính trị mà còn là một sự phản kháng trực tiếp đối với con đường của cha mình. Khi Trần Văn Hương phát hiện ra hoạt động của con trai, ông đã cố gắng ngăn cản. Những cuộc trò chuyện căng thẳng diễn ra trong ngôi nhà của gia đình, nơi ông Hương bày tỏ sự lo lắng về an nguy của con trai và nguy cơ ảnh hưởng đến vị thế chính trị của mình. Tuy nhiên, người con trai, với niềm tin mãnh liệt vào lý tưởng giải phóng dân tộc, đã kiên quyết từ chối. Sự đối lập về tư tưởng giữa hai cha con không chỉ dừng lại ở những cuộc tranh cãi, nó còn tạo ra một khoảng cách tình cảm khó hàn gắn. Trần Văn Hương, dù là một người cha yêu thương con, không thể chấp nhận việc con trai mình đứng ở chiến tuyến đối lập. Ông lo sợ rằng nếu thông tin này bị lộ, ông sẽ bị chính quyền Sài Gòn nghi ngờ hoặc trừng phạt. Vì vậy, ông ra sức che giấu hoạt động của con trai, thậm chí hạn chế liên lạc với anh để tránh bị theo dõi. Trong khi đó, người con trai cũng phải đối mặt với những mâu thuẫn nội tâm. Dù bất mãn với con đường chính trị của cha, anh vẫn giữ sự kính trọng đối với ông như một người cha đã hy sinh nhiều cho gia đình. Tuy nhiên, lý tưởng cách mạng và niềm tin vào công lý đã thôi thúc anh tiếp tục con đường mình chọn. Anh hoạt động bí mật, di chuyển qua nhiều địa điểm ở miền Nam và cuối cùng tham gia vào các chiến dịch lớn của quân giải phóng. Trong những năm tháng ấy, hai cha con gần như không còn liên lạc trực tiếp, nhưng mỗi người đều mang trong lòng những suy tư về người kia. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, khi Sài Gòn được giải phóng, là một cột mốc không chỉ cho lịch sử dân tộc mà còn cho gia đình Trần Văn Hương. Trong khi các cánh quân cách mạng tiến vào thành phố, người con trai của ông hòa mình vào dòng người dân và lực lượng cách mạng. Sau một thời gian dài hoạt động bí mật, anh cuối cùng cũng có cơ hội trở về ngôi nhà của gia đình. Theo một số nhân chứng, hai cha con đã có một cuộc gặp gỡ đầy cảm xúc sau ngày giải phóng. Cuộc nói chuyện ấy, dù không được ghi lại chi tiết, chắc chắn chứa đựng nhiều tâm tư phức tạp. Về phía người con trai, đứng trên lập trường cách mạng, anh xem Việt Nam Cộng Hòa là một chế độ bán nước, tay sai đế quốc Mỹ. Tuy nhiên, anh vẫn giữ sự tôn trọng đối với người cha đã sinh thành và nuôi dưỡng mình. Anh có thể đã chia sẻ về những năm tháng hoạt động bí mật, về lý tưởng mà anh theo đuổi và về niềm vui khi chứng kiến đất nước được thống nhất. Về phía Trần Văn Hương, ông chọn giữ im lặng, chấp nhận lựa chọn của con trai. Nếu có trách móc hay tiếc nuối, ông cũng không còn sức lực để thay đổi bất kỳ điều gì. Ông có thể đã nhìn con trai với ánh mắt vừa tự hào, vừa đau đớn khi nhận ra rằng anh đã trưởng thành và chọn con đường mà ông không thể hiểu hết. Hình ảnh hai cha con, từng đứng ở hai chiến tuyến đối lập, nay đoàn tụ trong khoảnh khắc hòa bình, là một biểu tượng mạnh mẽ cho sự hàn gắn sau những chia rẽ do chiến tranh gây ra. Tuy nhiên, cuộc hội ngộ này không phải là một cái kết hoàn mỹ. Những năm tháng xa cách và những khác biệt về tư tưởng đã để lại những vết sẹo khó phai trong lòng cả hai. Dù vậy, tình máu mủ vẫn là sợi dây kết nối, giúp họ vượt qua những rào cản để tìm lại nhau trong ngày đất nước thống nhất. Khi các cánh quân cách mạng áp sát Sài Gòn vào cuối tháng 4 năm 1975, không khí hoảng loạn bao trùm thành phố. Máy bay, tàu biển của Mỹ và đồng minh tấp nập đưa người di tản. Giới chức chóp bu của Việt Nam Cộng Hòa, từ tướng lĩnh đến quan chức, tìm mọi cách tháo chạy để thoát khỏi sự trả thù mà họ lo sợ. Những hình ảnh hỗn loạn tại sân bay Tân Sơn Nhất hay cảng Sài Gòn đã trở thành biểu tượng cho sự sụp đổ của một chính quyền lệ thuộc. Trong cơn hỗn loạn ấy, Trần Văn Hương là một ngoại lệ. Ông không lên máy bay, không tìm cách rời khỏi Việt Nam, mà lặng lẽ trở về tư gia, chờ đợi khoảnh khắc lịch sử khi Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng vô điều kiện vào ngày 30 tháng 4 năm 1975. Câu hỏi tại sao Trần Văn Hương không di tản đã trở thành chủ đề tranh luận sôi nổi trong giới nghiên cứu lịch sử và công chúng. Nhiều giả thuyết đã được đưa ra để lý giải quyết định này. Giả thuyết thứ nhất, thiếu điều kiện di tản vào thời điểm ấy, quyền lực của Trần Văn Hương gần như bằng không. Quan hệ của ông với Mỹ đã rạn nứt và ông không còn đủ ảnh hưởng để đảm bảo một lối thoát an toàn. Nếu muốn di tản, ông phải tự túc hoặc dựa vào các kênh không chính thức, điều mà một người ở tuổi 73, sức khỏe yếu, khó có thể thực hiện. Hơn nữa, nhiều nguồn tin cho rằng ông không được Mỹ ưu tiên trong danh sách di tản vì ông không thuộc nhóm thân cận với Washington. Giả thuyết thứ hai, ý thức trách nhiệm và lòng tự trọng đua là lãnh đạo của một chế độ thất bại.
Trần Văn Hương vẫn mang tư cách của một nhà giáo, luôn nhấn mạnh trách nhiệm và danh dự. Ông từng tuyên bố phải chịu trách nhiệm đến cùng với tư cách Tổng thống, dù chỉ tại vị một tuần. Việc chạy trốn có thể khiến ông mang tiếng là kẻ hèn nhát, điều mà một người như ông không muốn chấp nhận. Trong những ngày cuối cùng của chế độ, ông từng nói với người thân rằng ông muốn đối mặt với số phận, thay vì sống lưu vong trong sự tủi nhục. Giả thuyết thứ ba, tuổi tác, sức khỏe và da can hô. Tuổi 73, Trần Văn Hương đã mắc nhiều bệnh tật, từ tim mạch đến cao huyết áp. Việc di tản ra nước ngoài, đối với ông, có thể không còn ý nghĩa. Ông từng đặt câu hỏi, đi đâu bây giờ? Đi để làm gì? Về đâu ở tuổi xế chiều? Thêm vào đó, tài liệu gia đình tiết lộ một chi tiết quan trọng. Ông biết con trai mình đang tham gia cách mạng và có mặt trong đội ngũ quân giải phóng tiến vào Sài Gòn. Chạy trốn đồng nghĩa với việc cắt đứt hoàn toàn mối quan hệ với con trai, thừa nhận sự đối lập vĩnh viễn giữa hai người. Ở tuổi già, có lẽ ông không muốn bước thêm một lần đoạn tuyệt như thế. Người con trai, dù đứng ở chiến tuyến khác, vẫn là một phần không thể tách rời trong cuộc đời ông. Giả thuyết thứ tư, niềm tin vào chính quyền cách mạng. Một số ý kiến cho rằng Trần Văn Hương có thể đã lờ mờ nhận ra rằng chính quyền cách mạng sẽ không áp dụng chính sách trả thù khắc nghiệt với những người như ông. Với tư cách là một nhà giáo và chính khách ít dính líu đến các tội ác nghiêm trọng, ông có thể hy vọng vào sự khoan hồng. Hơn nữa, sự hiện diện của con trai trong hàng ngũ cách mạng có thể đã mang lại cho ông một chút an ủi rằng gia đình ông sẽ không bị truy bức. Dù các giả thuyết có phần mâu thuẫn, kết quả cuối cùng là rõ ràng, Trần Văn Hương đã ở lại. Khác với hàng loạt tướng lĩnh, sĩ quan và quan chức chen chân lên máy bay, ông chọn đối mặt với số phận trong chính ngôi nhà của mình. Quyết định này không chỉ phản ánh cá tính của ông mà còn mở ra một chương mới trong cuộc đời ông sau năm 1975, đồng thời đánh dấu một bước ngoặt trong mối quan hệ với con trai. Sau ngày miền Nam giải phóng, chính quyền cách mạng áp dụng nhiều chính sách đối với các quan chức và sĩ quan của chế độ cũ. Những người có nợ máu với nhân dân, từng tham gia đàn áp hoặc phạm tội nghiêm trọng, bị đưa đi học tập cải tạo hoặc xét xử. Tuy nhiên, với những trường hợp tuổi cao, sức yếu và ít sai phạm, chính quyền áp dụng chính sách khoan hồng, cho phép họ sinh sống tại. Vào cuối những năm 1980, sức khỏe của Trần Văn Hương suy giảm nghiêm trọng. Ông mắc các bệnh tim mạch và cao huyết áp, nhưng trong bối cảnh đất nước vừa trải qua chiến tranh và chịu cấm vận kinh tế, việc chăm sóc y tế còn nhiều hạn chế. Là một cựu tổng thống của chế độ cũ, ông không còn được hưởng những đặc quyền như trước. Những năm cuối đời, ông sống lặng lẽ, không kêu oan, không hô hào phục quốc và cũng không tìm cách khôi phục danh dự. Có lẽ, ở tuổi xế chiều, ông đã quá mệt mỏi để tiếp tục chạy theo tham vọng quyền lực. Ngày 27 tháng 1 năm 1982, Trần Văn Hương qua đời tại Sài Gòn, hưởng thọ 80 tuổi. Tang lễ của ông diễn ra đơn giản, chỉ có sự hiện diện của một số người thân và bạn bè. Không có nghi thức chính thức từ chính quyền, cũng không có những cuộc viếng thăm ồn ào. Cái chết của ông khép lại một kiếp người từng chạm đến đỉnh cao quyền lực trong một chế độ bị lịch sử đánh giá là tay sai, tàn bạo và lệ thuộc. Khi nhìn lại cuộc đời Trần Văn Hương, chúng ta không thể tách rời ông khỏi bối cảnh lịch sử mà ông đã sống và cống hiến. Chế độ Việt Nam Cộng Hòa, theo đánh giá của giới sử học và nhân chứng, là một chính quyền tay sai, dựa dẫm vào Mỹ, phục vụ âm mưu chia cắt lâu dài đất nước. Trong guồng máy ấy, Trần Văn Hương có thể được xem là một trong những nhân vật ít xấu xa hơn so với các tướng lĩnh khát máu hay quan chức tham nhũng. Tuy nhiên, ông vẫn không thể thoát khỏi trách nhiệm liên đới khi chọn đứng về phía một chế độ đi ngược lại lợi ích dân tộc. Quyết định không di tản vào ngày 30 tháng 4 năm 1975 khiến tên tuổi ông được nhắc đến như một bi kịch của kẻ lạc lối trong dòng chảy lịch sử. Có lẽ, ông nhận ra rằng mình không thể chạy mãi, không thể chối bỏ gốc rễ quê hương và không muốn cắt đứt sợi dây liên kết với người con trai đang chiến đấu cho lý tưởng giải phóng dân tộc. Cuộc đời ông sau năm 1975, dù bình dị và lặng lẽ, là một lời kết hòa dịu mà lịch sử dành cho ông, không áp đặt, không truy bức, nhưng cũng không hào quang hay danh dự. Câu chuyện về hai cha con Trần Văn Hương là một minh chứng cho sự chia rẽ đau đớn mà chiến tranh và chế độ Việt Nam Cộng Hòa gây ra. Nó cho thấy không chỉ bên ngoài xã hội mà ngay trong gia đình, cuộc chiến tranh ý thức hệ đã tạo ra những vết thương sâu sắc. Tuy nhiên, đến ngày hòa bình, họ vẫn có cơ hội đoàn tụ, khép lại những xung đột. Hình ảnh hai cha con, từng đứng ở hai chiến tuyến, nay ngồi lại bên nhau trong ngôi nhà cũ ở Sài Gòn, là một biểu tượng mạnh mẽ cho sức mạnh của tình thân và lòng khoan dung. Câu chuyện về Trần Văn Hương và gia đình ông là một lát cắt đầy ý nghĩa của lịch sử Việt Nam, nơi chúng ta chứng kiến không chỉ sự xung đột giữa các thế lực chính trị mà còn những mâu thuẫn sâu sắc trong chính một mái ấm gia đình. Từ một nhà giáo mô phạm đến một chính khách bất đắc dĩ, từ tổng thống một tuần đến một người dân bình thường sau ngày giải phóng, cuộc đời ông Hương là minh chứng cho sự phức tạp và đau thương của một thời kỳ đen tối. Quan trọng hơn,
Câu chuyện về hai cha con Trần Văn Hương nhắc nhở chúng ta về sức mạnh của lòng khoan dung, sự đoàn tụ và ý chí vươn lên của dân tộc Việt Nam khi những vết thương chiến tranh dần được hàn gắn. Cảm ơn quý khán giả đã đồng hành cùng Lịch sử Tinh Hoa trong hành trình khám phá câu chuyện đầy cảm xúc này. Nếu các bạn thấy video thú vị, đừng quên nhấn like, share và subscribe để tiếp tục nhận những nội dung lịch sử hấp dẫn khác. Hãy để lại bình luận để chia sẻ cảm nhận của các bạn về Trần Văn Hương, về mối quan hệ cha con đầy bi kịch và ý nghĩa này, và về giai đoạn lịch sử khốc liệt của đất nước. Chúng tôi rất mong được lắng nghe ý kiến từ các bạn. Hẹn gặp lại quý khán giả trong những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những trang sử hào hùng và đầy ý nghĩa của dân tộc. Xin chào và hẹn gặp lại!